thay thế lõi lọc thứ cấp bầu lọc gió. Thời gian thay lọc, cứ sau 3 lần thay lọc sơ cấp, các bạn cho thay lọc thứ cấp 1 lần. Bóp nhẹ đường xả để đẩy hết bụi bẩn ra ngoài. Nới lỏng khóa nắp, sau đó tháo nắp bầu lọc gió ra. Tháo lõi lọc sơ cấp ra khỏi bầu lọc gió. Sau đó tháo lõi lọc thứ cấp. Ở bước này, chú ý là phải che đường hút ngay sau khi tháo lõi lọc thứ cấp ra để tránh bụi bẩn rơi vào bên trong khoang động cơ. Sau đó làm sạch bên trong vỏ bầu lọc. Tháo bỏ tấm che đường hút của động cơ, lắp lõi lọc thứ cấp mới. Cuối cùng, chúng ta lắp lõi lọc sơ cấp mới và nắp của bầu lọc gió. Sau đó cài khóa cẩn thận. Chú ý, phải lắp nắp bầu lọc gió cho đúng, mũi tên phải chỉ lên trên.